Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng à, 3 cách sử dụng thống kê dữ liệu bằng SumIf và SumIf VBA và Dictionary. Các bạn cùng theo dõi nhé. Bây giờ chúng ta có một cái bảng dữ liệu như thế này. Bảng dữ liệu như này, bây giờ chúng ta cần phải thống kê cái số lượng số lượng theo từng cái mã của sản phẩm. Đấy, thì chúng ta sẽ làm như sau. Bây giờ có một cái bảng dữ liệu nó rất là nhiều dữ liệu như này. Trong thực tế đấy, nó có những 64.999 dòng các bạn nhé. Đó, nó rất là nhiều. Đấy, trong thực tế nó cũng thế. Thì bây giờ khi mà chúng ta muốn sử dụng SumIf để mình thống kê cái số lượng này theo từng cái mã sản phẩm đấy, thì đầu tiên ấy, chúng ta sẽ phải biết được là chúng ta có bao nhiêu mã sản phẩm và những mã nào, đúng không ạ? Thì để làm được cái việc đó, chúng ta sẽ chọn cái cột mã sản phẩm này, sau đó chúng ta sẽ copy nó sang. Đấy, mình để sang cái sheet SumIf này các bạn nhé. Mình dán nó ở đây. Đấy. Rồi, sau đó mình sẽ để tìm được cái số lượng mã sản phẩm thì chúng ta sẽ phải làm như sau này. Để tìm được cái số mã sản phẩm thì chúng ta sẽ phải loại bỏ đi những cái mã mà trùng lặp đi bằng cách là chúng ta chọn vào data này, chọn remove WK này. Sau đó chúng ta bấm OK. OK. Đó, rất nhanh đúng không các bạn? Đó, chúng ta làm như vậy là chúng ta đã có được một cái danh sách mã sản phẩm rồi. Tiếp theo là chúng ta muốn tính cái số lượng, thống kê số lượng, đúng không? Mình copy cái dòng tiêu đề ở bên này, mình dán nó sang đây. Đó. Bây giờ chúng ta cần phải thống kê cái số lượng theo từng cái mã sản phẩm này các bạn nhé. Dùng SumIf. Đầu tiên chúng ta sẽ dùng SumIf thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta lấy hàm SumIf ra. Đầu tiên là chúng ta phải quét cái vùng chứa điều kiện của hàm SumIf. Vùng chứa điều kiện của chúng ta là nằm ở bên cái sheet data và cột số 7, cột mã sản phẩm các bạn nhé. Sau đó mình sẽ cố định nó bằng phím F4. Tiếp theo đến cái phần điều kiện thì chính là cái mã sản phẩm của chúng ta đây. Và cuối cùng là đến cái phần cần tính tổng thì chúng ta sẽ quét cái cột số lượng ở bên cái bảng dữ liệu của chúng ta đây. Chúng ta chọn từ cái dòng tiêu đề đến dòng cuối cùng và cố định F4. Các bạn lưu ý hai cái vùng này, cái vùng chứa điều kiện này và cái vùng tính tổng này là nó phải bằng nhau các bạn nhé. Nếu các bạn không cho nó bằng nhau thì có nhiều trường hợp là nó sẽ bị sai đấy. Đó. Mà đa phần là bị sai các bạn nhé, lưu ý. Rồi sau đó mình bấm OK này. Đó, rồi mình kéo xuống. Đấy, mình định dạng phân cách hàng nghìn cho nó rất nhanh chóng. Mình cộng tổng này. Đó, các bạn thấy 326.150. Bây giờ chúng ta kiểm tra xem có đúng hay không bằng cách như sau. Chúng ta chọn cả cái cột số lượng này. Các bạn quan sát ở phía dưới này, 326.150, vậy là đúng rồi. Bây giờ đó là cái cách sử dụng hàm SumIf để chúng ta thống kê. Bây giờ chúng ta sử dụng cái hàm SumIf ở trong VBA thì chúng ta làm như sau. Bây giờ mình cũng sẽ quét nguyên cái vùng dữ liệu này. Sau đó mình sẽ xóa dữ liệu đi. Đấy. Mình để ở đây. Mình sẽ xóa dữ liệu ở phần này đi. Đó. Và bây giờ mình sẽ thống kê bằng SumIf bằng VBA cho các bạn xem. Mình sẽ vào thẻ Developer này, chọn Visual Basic này. Đó. Mình sẽ xóa cái code này đi. Rồi mình thêm một cái module mới. Đó. Chỗ này mình sẽ ghi một cái sub có tên là thống kê này, SumIf này, SumIf VBA. Đấy. Tên thì tùy các bạn đặt nhé, các bạn đặt gì cũng được. Nó viết liền không dấu. Rồi, đầu tiên mình sẽ khai báo một cái biến như sau này. dim i at long này. Đấy, dim i at long này. Rồi, sau đó là
Bây giờ chúng ta là sẽ cho cái kết quả nó ra cái sheet mà có cái chữ tên sheet là SumIf VBA. Thì các bạn quan sát SumIf VBA ấy, là nó thuộc sheet 3 các bạn nhé. Nó thuộc sheet 3 thì mình sẽ đưa kết quả ra sheet 3 bằng cách là sheet 3 này, sheet 3 chấm rang này. Ở tại sheet 3 này mình đưa kết quả ra cái ô C3 này các bạn nhé. Ô C3 này, sheet 3 chấm rang này. Đấy, C3 này, C3 này chấm formula bằng nháy kép không cần phải nháy kép nhé. Application chấm worksheet function chấm SumIf mở ngoặc ra. Đầu tiên, đối số đầu tiên của hàm SumIf là chúng ta sẽ quét cái vùng mà chứa cái điều kiện, mà điều kiện của chúng ta nằm ở sheet 1. Chúng ta chọn sheet 1 này, chấm rang này. Cái cột điều kiện của chúng ta là cái cột mã sản phẩm, đúng không các bạn? Mã sản phẩm nó nằm ở cột số 7 các bạn nhé. Nằm ở cột số 7 thì là cột G. Đấy, số lượng là cột H. Đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ chọn sẽ kiểu tương tự như là cái việc chúng ta quét cái vùng ấy, cột G đấy các bạn nhé. Từ G3 đến G bao nhiêu nhỉ? Chúng ta xem nhé. Từ G3 này, từ dòng số 3 nhé. Dòng số 3 đến dòng số bao nhiêu mình kiểm tra nhé. Dòng số 3 đến dòng số 65.001. Đây này các bạn nhé. Đấy, 65.001. G3 đến G3 này đến G 65.001. Rồi. Đây là cái vùng chứa điều kiện. Tiếp theo là đến điều kiện, đúng không ạ? Điều kiện của chúng ta là ở bên cái sheet này. Thì có phải là ở sheet 3 cái OB3 đúng không ạ? Sheet 3 OB3. Điều kiện của ta là ở sheet 3 OB3 thì chúng ta chỉ cần rang này. Đấy, B3 này. Không cần phải sheet nữa bởi vì chúng ta đang làm việc ở trên sheet 3 các bạn nhé. Chúng ta chỉ cần tham chiếu cái sheet khi mà dữ liệu nó ở làm ở sheet khác thôi. Còn chúng ta đang làm việc trên sheet 3 thì chúng ta cái chỗ này chúng ta chỉ cần quét cái ô B3 là được các bạn nhé. Không cần phải chữ sheet 3 đằng trước nữa. Rồi, cuối cùng cái vùng cần tính tổng thì có phải là nó ở bên sheet 1 đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ chọn sheet 1 này. Sheet 1 rang này. Sheet 1 rang này. Giống như hồi nãy mình nói là từ cột H đúng không ạ? Thì sẽ là từ H3 này. H3 này đến H 65.001. Đó. Cái độ dài nó tương tự với cái vùng điều kiện này các bạn nhé. Đấy, nó từ G3 đến G 65.001 thì cái vùng tính tổng này nó cũng tương tự như vậy. Đó. Bây giờ mình sẽ chạy cái code này để cho chúng ta xem nhé. Thì nếu mà mình chạy code này thì cái kết quả nó chỉ ra một cái ô này thôi, một cái ô C3 này thôi nhé. Đấy, xong chúng ta sẽ giải quyết tiếp. Đó. Bây giờ mình chạy code VBA này các bạn xem nhé, xem nó đúng không nhé. Mình chạy này. Mình chọn run này. Đó, các bạn thấy chưa? Nó đã ra được cái kết quả của ô C3 này rồi. Đó, mình phóng to cho các bạn dễ nhìn nhé. Đó. Rồi. Bây giờ tiếp theo nhé. Bây giờ làm thế nào mà để chúng ta cần phải có kết quả ngay cho tất cả những cái ô này. Cho những cái mã sản phẩm ở phía dưới thì chúng ta sẽ làm như sau. Đấy, mình đã khai báo một cái biến y trước đó rồi. Bây giờ mình sẽ cho y nó chạy. For y nó bằng này. Đấy, bây giờ mình phải xác định là y nó chạy từ đâu đến đâu. Nó cho y nó chạy từ 3 các bạn nhé. Dòng số 3 đến dòng số 11. Đó. Dòng số 3 đến dòng số 11. Mình cho y nó bằng 3 này. To 11 các bạn nhé. Y chạy từ 3 đến 11. Đó.
ở chỗ này là next. Rồi bây giờ mình sẽ không có để cái chỗ này là con số 3 chết nữa, mà mình sẽ để C này và nối với Y này. Đấy, C nối với Y này. Rồi chỗ này cũng là điều kiện này, cũng là B này nối với Y này. Đấy. Còn cái vùng chứa điều kiện và cái vùng mà tính tổng là nó giống nhau, cho nên là chúng ta sẽ không cần phải thay đổi cái vùng đấy. Và bây giờ mình sẽ chạy cho các bạn xem nhé. Mình sẽ chạy các bạn xem này, các bạn nhìn nhé. Mình bấm chạy này, run, bấm run này. Ok, các bạn thấy chưa? Đấy, tổng là 326.150. Đấy, như bên này, đúng chưa? 326.150. Đấy, bên này cũng như thế luôn. Đấy, đấy là cách số 2. Nhưng ở đây các bạn sẽ thấy là không hề có hàm, đúng không ạ? Không hề có hàm. Vậy thì ví dụ dùng VBA ấy, thường người ta sẽ dùng nút nhấn các bạn nhé. Ví dụ bây giờ mình thêm một cái nút nhấn như thế này. Mình thêm một cái nút nhấn ở đây. Sau đó mình định dạng cho cái nút nhấn này. Ví dụ mình dùng cái nút màu này đi. Đấy. Mình sẽ sửa cái tên cái nút nhấn này là Sum if VBA. Sum if VBA. Đó. Tên gì tùy chúng ta thôi. Mình đặt tên như vậy. Đó, xong bắt đầu mình sẽ gắn cái code cho cái nút này. Bấm OK này. Giả sử bây giờ mình xóa cái phần trên này đi các bạn nhé. Mình xóa đi này, mình bấm nút này. Đó, nó ra ngay đúng không? Nó rất là hay đúng không? Dùng VBA hay hơn rất là nhiều. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn tiếp một cái cách khác nữa. Nó còn hay hơn là cái cách sử dụng sum if hàm sum if trong VBA nữa. Là chúng ta sẽ dùng bằng cách thống kê bằng dictionary. Dictionary là cái thống kê cao cấp nhất ở trong bằng phương pháp lập trình VBA các bạn nhé. Đó, dictionary là cái gọi là cái phương pháp cao nhất, đẳng cấp nhất. Giống như trong Excel khi các bạn biết sử dụng công thức mảng ấy, thì là mảng là cái công thức mà gọi là cao cấp nhất trong các cái loại công thức ở trong Excel. Thì dictionary nó cũng tương tự. Dictionary nó là một cái công cụ cao cấp nhất về thống kê nhé, cao cấp nhất về thống kê ở trong VBA. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn sử dụng bằng dictionary cho các bạn xem nhé. Mình vào developer này, vẫn chọn Visual Basic. Bây giờ mình sẽ thêm một cái module mới. Đó, mình sẽ thống kê bằng dictionary cho các bạn xem. Đầu tiên á, mình cũng là sub này. Đấy, thống kê này. Mình ghi là thống kê dictionary. Thống kê này. Dictionary. Đấy, dictionary. Đấy, nghĩa là từ điển đúng không? Các bạn biết là nghĩa từ điển. Rồi đầu tiên á, để mà sử dụng thống kê bằng dictionary á, mình sẽ không cần phải mình sẽ phải khai báo biến. Y này, add long này. Đấy, k add long này. Đấy. D cuối là dòng cuối các bạn nhé. Add long này, dòng cuối cùng của bảng dữ liệu add long này. Rồi dim arr, chúng ta khai báo cái mảng nguồn nhé. Arr phải arr dict. Arr nguồn là viết tắt là chữ N, arr dict là viết tắt là chữ D các bạn nhé. Đó, mình khai báo như thế. Tiếp này, dict add object. Đấy, mình khai báo như vậy. Tiếp theo bây giờ mình sẽ, đấy là khai báo biến. Tiếp theo bây giờ mình sẽ gắn giá trị cho biến. Bây giờ mình sẽ biến dòng cuối này, dòng cuối sẽ bằng này. Dòng cuối của chúng ta nó nằm ở sheet 1 các bạn nhé. Mình sẽ viết là sheet 1 này, chấm rang này. Mình căn cứ theo cột A này, A này, đối với round s chấm cao này. Đấy, chấm n xl up. Đấy, biến tìm dòng cuối các bạn nhé, chấm round. Cái này các bạn phải học thuộc nếu mà các bạn muốn sử dụng VBA thành thạo, các bạn phải học thuộc. Rồi chúng ta đã có biến dòng cuối rồi, tức là với cái câu lệnh dòng cuối này ấy, là nó sẽ tìm cho chúng ta là ở trong cái bảng data của chúng ta này nó tìm đến cái dòng cuối cùng các bạn nhé. Đấy, nó dòng cuối cùng. Khi bảng dữ liệu này nó nhập thêm ấy, thì cái dòng cuối cùng nó sẽ thay đổi, nó cứ thay đổi liên tục như thế, các bạn hiểu không? Đó, biến dòng cuối là như vậy. Đó, nó không có cố định giống như chúng ta dùng bình thường. Bình thường thì chúng ta phải cho nó là một con số, còn đây là nó sẽ thay đổi liên tục. Con số này thay đổi liên tục nhé. Rồi khi chúng ta xác định được cái dòng cuối rồi thì lúc này chúng ta sẽ khai báo cái mảng nguồn này. Arr nguồn này.
ARR nguồn này sẽ bằng này sys1 chấm rang này. Đấy, chúng ta xác định cái mảng nguồn này. Mảng nguồn của chúng ta chính là cái bảng data của chúng ta đấy, chính là từ cái cột A3 cho đến cột K các bạn nhé. A3 cho đến cột K thì là bắt đầu từ A3 này, rồi đến cột K này. A3 đến cột K. Đấy, nối với dòng cuối. Đấy, nối với dòng cuối. Có nghĩa là chúng ta không biết được là dòng cuối lúc này nó là bao nhiêu. Ví dụ dòng cuối nó là 100 thì lúc này nó là từ A3 đến K 100. Nếu dòng cuối nó là 1000 thì là A3 đến K 1000. Bởi vì cái dòng cuối nó thay đổi liên tục các bạn nhé. Chúng ta viết như vậy đấy. Rồi khi đã có mảng nguồn rồi, chúng ta sẽ khai báo cái mảng dict như sau này. Redeem ARR dict. Chúng ta khai báo cái kích thước ấy, các bạn hiểu là như vậy. Đấy, 1 này, to ubound ARR nguồn phẩy 1. Tức là đây là cái số lượng dòng của cái mảng dict. Số lượng dòng đó nó sẽ chạy số lượng dòng là nó chạy từ 1 cho đến là cái số lượng dòng lớn nhất ở cái mảng nguồn các bạn nhé. Rồi số lượng cột thì chúng ta sẽ cho là 2 cột nhé. 2 cột 1 to 2. Tức là chúng ta chỉ cần 2 cột để chứa cái cột số mã sản phẩm này thôi và cái cột số lượng này thôi. Chúng ta chỉ cần 2 cột thôi các bạn nhé. Mình copy hai cái này sang đây. Đấy, mình cũng để ở đây. Đó. Chúng ta chỉ cần 2 cột thôi. Cái hay của dùng dictionary là chúng ta không cần phải biết mà có bao nhiêu mã ở đây trước nha. Nó sẽ tự tính cho chúng ta. Đấy, nó có bao nhiêu mã nó sẽ tự tính cho chúng ta mà chúng ta không cần phải tìm cái mã trước. Đó, nó hay như vậy đấy. Rồi, tiếp theo nhé. Khi chúng ta đã khai báo được rồi thì chúng ta tiếp tục này. Khai báo mảng nguồn này. Bây giờ chúng ta sẽ khai báo cái biến dict object của chúng ta, set dict này. Set dict nó sẽ bằng này. Dict nó bằng này. Create này. Create. Mình nhấn Ctrl Space để nó hiện các bạn nhé. Scripting này. Scripting này. Chấm dictionary. Đóng ngoặc lại. Đó. Rồi. Tiếp theo là chúng ta sẽ khai báo cho K nó bằng 0 nhé. K nó sẽ chạy từ 0 các bạn nhé. K bằng 0. Rồi. Bây giờ mình sẽ dùng một cái vòng lặp for left như sau. For i này sẽ bằng 1 này. To ubound ARR nguồn phẩy 1. Đấy. Tức là biến y này á, nó sẽ chạy từ dòng số 1 cho đến cái dòng số cuối cùng ở trong bảng dữ liệu nhé. Mà xác định dòng cuối cùng ấy là đây các bạn nhé. Đấy, dòng cuối cùng của cái mảng đấy là đây. Được chưa nào? Khi nó đã là mảng rồi thì dòng cuối cùng nó là cái này. Hiểu chưa nào? Đó. Mảng này chúng ta đã khai báo ở phía trên này rồi các bạn nhé. Đấy. Đây là mảng này, mảng của ARR nguồn này. Và khi nó đã có mảng rồi thì chúng ta xác định dòng cuối cùng bằng cái này. Tức là cho y nó sẽ chạy từ 1 cho đến dòng cuối cùng. For y bằng 1 to cái ubound ARR nguồn phẩy 1. Rồi, tiếp tục nhé. Chúng ta sẽ bây giờ chúng ta sẽ set x này, set này. Nếu if not này, dict chấm exist as ARR nguồn nhé các bạn nhé. ARR nguồn phẩy hình như 7 thì phải. Đó. Tức là nếu mà cái mã sản phẩm này nó chưa xuất hiện đấy thì chúng ta sẽ phải lấy nó. Thì chúng ta sẽ phải là ở số 7, mảng của chúng ta nó nằm ở cột số 7. ARR nguồn này. ARR nguồn y,7 các bạn nhé. Đó, đen là cái gì? Endif. Đấy. Chúng ta viết endif luôn nhé. Quy tắc này như thế, nó không bao giờ quên, không bao giờ lỗi. Rồi. Nếu mà trường hợp nó chưa tồn tại, đấy, tức là chúng ta cần phải lấy cái mã sản phẩm, các bạn hiểu là như này, chúng ta cần phải lấy cái mã sản phẩm này để đưa sang bên này các bạn nhé. Đấy, mã sản phẩm để đưa sang bên này. Nếu nó chưa tồn tại thì chúng ta sẽ lấy nó.
thì có nghĩa là chúng ta sẽ phải cho giá trị k lúc này. K nó sẽ bằng là k cộng 1 các bạn nhé. K cộng 1. Đấy. K sẽ bằng k cộng 1. Và chúng ta sẽ lấy cái mã sản phẩm đó sang bằng cách dict này chấm add ar nguồn y,7 phẩy k. Đó. Chúng ta tìm cái mã sản phẩm đó, xong bây giờ chúng ta sẽ ghi cái mã sản phẩm đó nó ra ngoài này bằng cách như sau nhé. Rdict này phẩy k này 1 này sẽ bằng này ar nguồn này y,7 đó. Rồi tiếp này, chúng ta đã ghi được cái mã sản phẩm nó ra ngoài. Bây giờ mình thử chạy xem nhé. Mình thử chạy này xem nó ra cái gì này, bấm chạy này. Chưa, mình chưa cho kết quả nó ra đây, cho nên nó chưa có chạy ra đây nhá. Nếu mà mình bấm chạy ở đây thì mình phải cho kết quả nó ra. Đấy, sheet này mình phải cho kết quả nó ra thì nó mới hiện được. Dictionary nó ở sheet 4 các bạn nhé. Sheet 4 chấm rank này, Đấy, kết quả của chúng ta nó là bắt đầu từ ô B3 đúng không ạ? B3 trước khi cho kết quả ra thì mình sẽ phải xóa trước B đến C, ví dụ C1000 đi. Đấy. Trước khi cho kết quả ra chúng ta phải xóa, dọn sạch cái chỗ đấy trước. Sau đó chúng ta mới cho kết quả nó ra các bạn nhé. Sheet 4 này, chấm rank này. Rồi B3 nhé. B3 này. B3 chấm resize này. Chúng ta mở rộng cái kích thước là hai cột các bạn nhé. Resize k dòng và hai cột bằng ardict. Đó. Đấy, cái dòng này thì nó mới ghi kết quả ra cho chúng ta nhé các bạn nhé. Bây giờ mình chạy thì nó mới có kết quả này, các bạn mới thấy được này, bấm chạy này. Đó. Các bạn thấy chưa, nó đã chạy ra được cái mã cho chúng ta rồi. Đó, chúng ta không cần phải tìm cái mã đó trước. Đấy, khi chúng ta tự động nhập tiếp theo những cái mã nào đó ở phía dưới này thì nó tự động nó sẽ lấy thêm những cái mã mới. Nếu mà nó là một mã mới, nó tự động nó lấy thêm cho chúng ta. Còn trường hợp mà nó đã trùng rồi thì nó sẽ không lấy nữa. Các bạn hiểu chưa? Nó rất là hay là như vậy đấy. Rồi đây chúng ta được mã rồi. Bây giờ chúng ta cần phải là có cột số lượng nữa đúng không ạ? Cột số lượng nó nằm ở cái cột số 8. Cột số lượng nó nằm ở cột số 8 ở cái mảng nguồn này các bạn nhé. Đây này, cột số 8 đây này. Đó, thì chúng ta phải thống kê số lượng. Chúng ta yêu cầu là thống kê số lượng theo từng mã mà. Thì lúc này chúng ta sẽ phải là ar nguồn này, ardict này, k,2 này. Tức là cột số 2 ở cái kết quả dict của mình là cột số lượng ấy sẽ bằng là ar nguồn này y,8. Đó. Rồi tiếp theo nhé. Tiếp theo chúng ta phải có một cái L nữa. Đấy. L. Hình như mình viết L sai cho phải. L này. Đấy. Đây là trường hợp mà cái mã đó nó chưa tồn tại thì chúng ta sẽ lấy nó. Nhưng mà từ lần thứ 2 trở đi á, các bạn hiểu là khi nó lấy một cái mã đó lần đầu tiên rồi á, thì từ lần thứ 2 trở đi nó đã tồn tại rồi thì chúng ta sẽ không có lấy nữa. Thì chúng ta sẽ phải có một cái trường hợp khác là khi mã nó đã tồn tại rồi các bạn nhé. Khi mà cái mã sản phẩm nó đã tồn tại rồi á thì chúng ta sẽ làm như sau này. G này sẽ bằng này dict chấm item mở ngoặc ra ar nguồn này y,7 này, y,7. Đó. Khi nó đã tồn tại rồi, đó thì chúng ta sẽ, khi đã tồn tại rồi thì có phải là chúng ta chỉ quan tâm là cộng cái số lượng của nó lại đúng không ạ? Chúng ta sẽ phải cộng cái số lượng của nó lại. Thì như sau nhé. Rdict này G,2 này sẽ bằng này ar nguồn, rdict sẽ bằng chính nó G,2 này cộng với ar nguồn y,8.
Đó, nó sẽ chạy từ bên này sang các bạn nhé. Nó sẽ chạy từ bên này sang bên này. Đấy, tức là cái phép gán nhé. Các bạn lưu ý là cái thằng này này nó sẽ bằng hai cái thằng này cộng lại, nhưng mà nó sẽ chạy từ bên phải sang bên trái các bạn nhé. Đó, chạy từ bên phải sang bên trái. Đó, bây giờ mình thử chạy cái code này xem nó như thế nào. Các bạn quan sát nhé. Đấy, các bạn quan sát này, mình bấm chạy này. Đó, các bạn thấy chưa, rất nhanh chóng đúng không? Mình sẽ cộng định dạng phân cách hàng nghìn và mình cộng tổng lại cho nó này. Mình cộng tổng lại cho nó trước. Cộng tổng lại này, 326.150 này. Mình phân cách hàng nghìn cho nó này, dễ đọc các bạn nhé. Cộng cho nó này, các bạn thấy chưa, 326.150. Bên này cũng tương tự như thế luôn. Bên này cũng tương tự như vậy luôn. Đấy, cái sự hay của cái cách sử dụng dictionary thống kê ấy, các bạn thấy chưa, nó rất là hay là chúng ta không cần phải tìm những cái mã hàng trước đó. Nếu mà mã hàng nó tự động, nếu mà khi chúng ta có một cái mã hàng mới, mã sản phẩm mới, thì nó sẽ tự động thêm vào đây cho chúng ta. Các bạn hiểu chưa? Nó sẽ tự động thêm vào đây cho chúng ta. Còn khi mà chúng ta sẽ dùng hàm bình thường á, thì chúng ta sẽ phải là tìm cái danh sách mã sản phẩm trước, sau đó chúng ta mới bắt đầu là dựa vào cái mã sản phẩm đó để mà thống kê những cái số lượng hoặc những cái thông tin mà chúng ta cần. Đó là cái việc hay của cái việc sử dụng dictionary. Mình là Mr. Cảnh Excel, mình chuyên đào tạo Excel từ căn bản đến nâng cao cho người kể cả chưa biết gì và những kể cả dân văn phòng mà muốn nâng cao. Các bạn có thể liên hệ với mình đấy, và mình đào tạo cả lập trình VBA trong Excel các bạn nhé. Các bạn có thể liên hệ với mình với số Zalo là 0966 659 558 đó, và điện thoại cũng dùng số đó luôn các bạn nhé. Hoặc là các bạn dùng liên hệ số điện thoại của mình là 0358 798639 nhé. Các bạn lưu ý nhé. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh của mình rồi, và các bạn hãy bấm vào cái chuông ấy, chuông thông báo để khi mà mình ra những clip mới ấy, thì các bạn có thể là nhận được cái thông tin ngay. Đó, nhận được cái thông tin ngay và các bạn sẽ xem. Mình chuyên đào tạo các cái kiến thức về Excel về cho người đi làm các bạn nhé. Cho nên là nó rất là khác. Mình thiên về cái việc đào tạo để ứng dụng nhiều hơn các bạn nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những clip sau.